Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 260, sau khi lão già kỵ kê tiên nhân tới, ông đã gây ra một tràng náo loạn khi làm trò hề cho đám trẻ tuổi ở xung quanh. Thế nhưng, ngay khi lão nhìn thấy tảng đá nhỏ trước mặt Tề Hoành đang phát sáng thì liền giật mình. Theo lời lão, bên trong đó có khí tức trường sinh. Đáp lại, Tề Hoành không hề giấu giếm, hắn nói thẳng viên đá này tới từ dị vực. Nghe vậy, ông lão mới nhớ ra viên đá này là tinh hoa tiên thiên. Thứ này có thể phong ấn vĩnh viễn chí tôn, chỉ cần hắn không xuất thế thì sẽ có thể tiếp tục sống. Ông lão khẳng định chỉ có cảnh giới đế bất tử mới có khả năng tạo ra nó. Vì cảnh giới đế đó gần như không tồn tại nên tảng đá của Tề Hoành trở thành bảo vật hiếm có nhất thế gian. Biết ông lão này tinh thông, Thạch Hạo liền hỏi lão về bí mật của Cổ Quang Thái Sơ. Ông lão cho mọi người biết Cổ Quang Thái Sơ là nơi trốn cất cả một cấm khu cùng vô số sinh linh cái thế. Sắp tới, đám dị vực có thể sẽ tấn công nơi đó. Nghe vậy, Thạch Hạo liên thủ thỉ vào tai ông lão, mình đã vào đó và còn nhìn thấy một cây trường sinh dược. Đáp lại, ông lão chỉ cười nói, tên nhóc này đúng là tên giàu hạt mà. Dứt lời, ông liền kể ở nơi đó có tiên dược, tuy nhiên nó đã thành tinh, không ai bắt được. Sau một hồi, ông lão lại nắm tay Thạch Hạo, nói anh ấy không nên lưu lạc bên ngoài mà cần phải đưa vào cấm khu trên Cửu Thiên. Thế nhưng, Thạch Hạo lập tức khước từ, thấy không thuyết phục được tên cứng đầu, ông lão quay sang dặn dò nói, lôi chỉ này, ngươi phải giữ cẩn thận. Cuối cùng, ông thở dài nhìn khối đá trước mặt Tề Hoành lẩm bẩm, sớm muộn gì cũng có một ngày thứ này sẽ cạn kiệt, khí tức trường sinh biến mất. Cứ như vậy, ông lão lại tiếp tục nói ra những bí ẩn đến từ cấm khu. Sau một hồi, ông lão nhìn thấy mấy tên trẻ tuổi đang chăm chú lắng nghe lời mình nói, xem cũng đã xem qua rồi, ta nên về phục mệnh thôi. Dứt lời, ông lại nhảy lên lưng con gà trống khổng lồ rồi rời đi. Buổi tụ hội tan rã, cảnh tượng vui vẻ và huyên náo của đám thiên tài trẻ tuổi nhanh chóng qua đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, Thạch Hạo và bé thỏ cùng Tào Phụ Sinh đã ở tại ngôi làng nhỏ nơi Thạch tộc đang ở đó. Đang lúc ba người Thạch Hạo nói chuyện sôi nổi thì bất ngờ hư không nứt rẽ. Sau đó, đại trưởng lão Mạnh Thiên Chính xuất hiện. Ngay lập tức, ông nói Thạch Hạo đưa lôi trì ra để xem xét. Khi đại trưởng lão phất tay phá bỏ phong ấn, đạo ánh sáng đó liền bay ra. Tiếp theo, đại trưởng lão mới nhìn Thạch Hạo quát, thả lôi linh ra rồi ném một con vào trong lôi trì. Nghe vậy, Thạch Hạo liền đáp, chờ một chút, để con lấy ra một chút lôi kiếp dịch trước đã. Dứt lời, hắn nhanh chóng rút phần lớn chất lỏng tinh túy khỏi cái hồ tránh mấy con lôi linh kia hút cạn. Khi con lôi linh màu vàng đầu tiên bị chém vào ao, nó liền lao tới tấn công hình bóng chân long dưới đáy ao. Đại trưởng lão nhìn một hồi rồi khẽ thở dài nói, biết ngay mà, không phải là thực thể, là dấu ấn. Theo lời ông, lôi linh có lẽ không phải là một chủng tộc hoàn chỉnh mà là một trạng thái trung gian đang tiến hóa để trở thành chân long. Ba dấu ấn chân long dưới đáy lôi trì chính là đạo quả vô giá, chứa đựng quy tắc nguồn gốc sinh mệnh mà ngay cả chân tiên cũng phải khao khát. Đại trưởng lão dặn Thạch Hạo phải thu giữ kỹ ba con lôi linh này, bởi nếu chúng tiến hóa thành công, tương lai Thạch Hạo còn mạnh hơn cả Tiên Vương. Sau khi nói xong, đại trưởng lão quyết định giúp Thạch Hạo gia tăng thực lực bằng hai món bảo vật vô tiền khoáng hậu. Đầu tiên, ông lấy ra một viên thủy tinh đỏ rực như mặt trời nhỏ, bên trong phong ấn một giọt tiên huyết vẫn còn nguyên sức sống. Tiếp đó, ông bắt đầu kết ấn rồi trợ giúp Thạch Hạo dùng giọt tiên huyết kia. Chứng kiến cảnh tượng ấy, đám người Tào Vũ Sinh và Thái ông Ngọc Thỏ đều trợn tròn mắt vì kinh ngạc. Mặc dù vậy, để dung hợp giọt tiên huyết này nào có dễ dàng, giờ các đó Thạch Hạo phải không ngừng cắn răng chịu đựng đau đớn. Đồng thời, đại trưởng lão cũng phải toát mồ hôi hột mới có thể trợ giúp được học trò của mình dung hợp giọt tiên huyết này. Quá trình luyện hóa diễn ra vô cùng tàn khốc. Cuối cùng, nhờ sự trợ lực của đại trưởng lão, Thạch Hạo đã sở hữu một ngón tay niết bàn. Chỉ cần vận lực, một vệt thần mang đỏ sậm thoát ra từ đầu ngón tay có thể xuyên thủng mọi bảo cụ, không gì không phá. Cứ như vậy, cảnh tượng nhanh chóng qua đi. Không lâu sau, Thạch Hạo đã trốn mọi người, một mình đi tới chiến trường dị vực. Khi vừa đặt chân lên chiến trường sa mạc mênh mông, Thạch Hạo chứng kiến 5 con rồng của vương gia đang liều mạng với kẻ địch. Ngay lúc đó, những tiếng một tên dị vực giọng nói vang lên quát: Hoang có tới không? Nói hắn lăn ra đây ngay, ta chỉ cần dùng một tay cũng có thể trấn áp hắn. Nghe vậy, Thạch Hạo liền lên tiếng rồi lạnh lùng bước tới trước mắt kẻ địch. Sau một hồi võ mồm, Thạch Hạo phải đối đầu với một đại cao thủ dị vực thuộc Trảm Ngã, cảnh có thân hình người đuôi rắn. Vừa vào trận đấu, thay vì dùng các bảo thuật thông thường, hắn vận dụng vệt thần mang đỏ sậm tích tụ ở ngón trỏ tay trái để tung ra sát chiêu kinh hồn. Chùm sáng đỏ sậm lao ra, tuy không quá chói mắt nhưng sắc bén đến mức cực hạn, chỉ trong nháy mắt đã chém đứt lìa chiếc đuôi rắn. Tiếp tục tiến sâu vào khu vực giao tranh của thế hệ trẻ, Thạch Hạo bắt gặp một con sư tử vàng thuộc vương tộc dị vực. Hắn lập tức ra tay can thiệp bằng cách dùng lôi đỉnh vạn quân dập tắt thần thông sư tử hống, cuối cùng hóa ra một thanh đao kết liễu con sư tử trong nháy mắt. Đến đây, đám người dị vực nhận tim bắt đầu lao tới chỗ của Thạch Hạo, từng người xông lên thách thức anh ấy. Tiếp theo, một trận chiến cực kỳ khốc liệt nổ ra. Liệu rằng tập 262 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!